Okay. Aidafa, everyone. I'm so happy to be with you today. We continue our course. So we have only two courses for this introduction to meditation course left. We continue today. So we explain before we do short meditation. Dạ, thầy rất là vui được gặp lại mọi người ạ. Hôm nay mình tiếp tục học khóa thiền, chỉ còn 2 buổi nữa là mình kết thúc ha. Không biết là còn bao nhiêu người thì thầy kính mong mọi người cùng lắng động lại mình làm một cái thời thiền ngắn. So first we remember the Buddha quality, Buddha Dharma Sangha quality, and also we take refuge for Buddha Dharma Sangha. We want to achieve enlightenment for all sentient beings. That's why we do meditation. Dạ, trước khi là mình nhớ lại về Tam Bảo, về những cái giá trị, về những cái điều tốt đẹp mà Đức Phật đạt được, về Đức Phật, về Pháp, về Tăng. Sau đó mình nhớ lại cái lúc mà mình quy y Tam Bảo, mình nhớ lại những cái điều đó rồi mình bước vào ngồi thiền định. Domba jomde de deji jomba da jomba yan domba zombe sanje ringba da jamzu demba dewa jomba jiten gemba gebo dewe kalo jowa lana meba lada minam ye domba sanje jomde de begewa shagya duba la cha tselo jodo gyabzu jeo Ganze Gani Zowo Yodamze Sajen de la Gomba Dumbo Ne Nani Jigden de Na Jojezo Ndeze Geba Gyula Jazelo Namda Kunga Jodu Zunzawa Ayeshe Gyazo Segi Lombo Drama Jiden Zumna Lamewa Gombo Jone Jola Jazelo Zenjo Demba Jime Dawe She Sedo Jawa Gyula Jazelo Dude Gyuda Siva Sumaji Nyami Genjen Gyula Jazelo Gombo Doje Chedemba Tangje Gembe Dombambo Zonam Yonden Jazo Jin Deji Jela Jazelo Dambe Doja Dewa Yu Gewe Ngezon Lejo Jin Jedu Dongdan Chogyumba She Yo Jela Jazelo Done Jowe Lamyand Lamanda La Ramdune Shingi Damba Yonden De Gendun la yang jia zhe lo demba chi yang mi jia xi gewa bun zun so ba xi rangi seni yong su du dini sangye demba yin kama rabri marme dan gyuma seba chubu da milam lo dan jin dan bu de je chu nam de da da so nam de ye dam je seba yi Goban tomne gyungi dadu de gada nada chibe labjube sibe tsule drowa jo saji bugi joji medo cham Riram linji nyinde gemba di sanye shindu migde buwayi Rogo namda jimla jumai jo idam guru rena mende lakam niyadayami Angye chodan soye chonam la janju maldu dani gyabzu je dage choje gibe sonam ge jola menje sangye joba sho sangye chodan soye chonam la janju maldu dani gyabzu je dage choje gibe sonam ge jola menje sangye joba sho sangye chodan Soye chonam la janju madu dani gyabzu je dage chuje gibe sonam ge dolam beje sangye droma sho
Long be yu la ye wa xi jie jie yang dan la zi jing zhe bai xi ne lang dong sun du zhe wei lang yu du yu la ye wa jing yi long. Okay, thank you so much, everyone, for coming today. We continue our course. So, last week we already finished. We say like in the calm abiding meditation, we say there are in the main part of the session, we say there are 5 kind of hindrances, 5 kind of problems we can experience during meditation. So now we already finished 3. We finished the first one we call laziness. Also, we finished the second one we call forgetting the instruction. And also last week we studied together we call mental laxity and mental agitation. So now we finished these 3. So today we will see hindrance number 4 and 5. Dạ, tuần rồi mình học ở những tuần trước mình học về việc thiền định thì có 5 chướng ngại và 8 phương pháp đối trị. Mình học thứ nhất là về phương pháp đầu tiên là lười biếng và những cái phương pháp đối trị đó là chướng ngại đầu tiên thì lười biếng và 4 phương pháp đối trị. Thứ hai là về quên về cái hướng dẫn và đối tượng thiền thì mình cũng học một phương pháp đối trị. Và cái thứ ba, chướng ngại thứ ba bao gồm là trào cử và hôn trầm thì mình cũng học những cái phương pháp đối trị của nó. Và hôm nay thì mình sẽ học tiếp phương pháp cái chướng ngại thứ tư và chướng ngại thứ 5. So do you remember each hindrance and each antidote? Do you remember? Dạ, thầy hỏi là nhà mình có nhớ là khi mình ngồi thiền thì mình có 5 cái chướng ngại gì không và những cái phương pháp đối trị nào để sử dụng, nhà mình có nhớ không? So if you don't remember, when you meditate, what do you do? Thầy nói là nếu mình không có nhớ vậy lúc mình ngồi thiền thì mình làm cái gì? So during your meditation, you have problem. You say, okay, I will stop. I will go in my book to check what is it, or I will call Jason. I will call Yeshima. What do you do? Thầy nói là nếu mình quên thì lúc mình ngồi thiền mình sực gặp vấn đề gì mình phải chẳng lẽ mình đi lấy quyển sách mình nhớ rồi coi coi chỗ này tôi phải làm gì,
hay là phải nhắn tin cho thầy, nhắn tin cho con coi là chỗ này giải quyết làm sao, đang ngồi thiền gặp vấn đề. So this is very important. Now we share with you this teaching with pleasure, but your side also, your job is yourself. You need to also practice and remember and try to analyze these things. You know, it's very important. You know, because Buddha is said, I show you the way to liberation, but liberation depends on yourself. So we need to do job. You know, meditation means our job. Dạ, thầy nói là công việc của thầy á, là chia sẻ ở nhà mình phương pháp hành thiền, còn công việc của mình á, là phải thực hành và phải nhớ những cái lời hướng dẫn đó. Giống như Đức Phật nói là cái việc mà thành tựu được giác ngộ không phải là công việc của Đức Phật. Đức Phật chỉ đường thôi, còn việc thành tựu hay không là do chúng ta. So if laziness happens, we need to apply 4 antidotes. You know, laziness can happen before meditation or during meditation. So how do we stop this laziness? We've saw before 4 antidotes. First, we think about the great benefits of meditation. Second, we develop good aspiration, desire to achieve calm abiding. Third, we have great enthusiasm to develop, and we will achieve suppleness this way. This is how to overcome laziness. Dạ, thầy nhắc lại là về cái lười biếng ấy, thì khi mình ngồi thiền mình gặp lười biếng thì trước tiên mình phải nhớ lại những cái lợi ích của việc thiền định. Thứ hai, mình phát khởi cái lòng mong cầu về đạt được sự giác ngộ. Thứ ba là mình hoan hỷ, mình tinh tấn để mình có được cái niềm vui, tự xách động mình, tinh tấn mình để có niềm vui trong việc tập. Và cuối cùng mình sẽ đạt được cái sự nhu hoạt, là cái người mình nó dẻo dai có thể ngồi thiền. Đó là cái 4 phương pháp đối trị cho cái việc lười biếng. So second hindrance is forgetting the instruction, means we lose our object. Mind is not keeping object, so we lose. So after it's distracted, after it thinks to something else. So this to prevent that, to stop that, and to remember, to bring back the mind or to keep the mind focused, we need to have mindfulness or attention. Dạ, phương pháp thứ ba, chướng ngại thứ ba là cái sự mà quên. Thì mình quên đi đối tượng thiền, mình ngồi thiền mà mình quên mất đối tượng. Thì cái việc quên đó mình phải cần có cái phương pháp đối trị là mình phải sử dụng cái sự chú tâm, sử dụng cái sự chánh niệm để mình luôn luôn nhớ. Nhiều khi mình ngồi thiền mà đang ngồi với đối tượng thiền là Đức Phật hoặc là gì đó, xong rồi mình bị phân tâm về một cái đối tượng nào đó khác. Nên là mình phải luôn luôn sử dụng cái sự chú ý và luôn luôn thực hành cái sự chánh niệm để không quên cái đối tượng. So do you remember like that? We said that the attention, the example is the rope in the hand of the meditator. When you look at the beginning of the process, the mind is crazy. The mind goes everywhere. So we cannot catch the mind. We keep forgetting. We keep being distracted. So after slowly, you see the mind become closer. So now the meditator, he catch the mind with the rope of mindfulness. He can keep, he can bring back. After it becomes very, very stable, very, very close. So this mindfulness means to keep the mind. We protect the mind. We keep with us, never go to lose. You know, sometimes in daily life, we lose the mind. After we become a little bit crazy, we become angry, we become many emotions because we lost the mind. The mind is not enough mindful. So this mindfulness is very important if we want to have calm abiding inner peace. Dạ, thầy nhắc lại là cái sự mà chánh niệm, cái sự mà chú ý rất là quan trọng trong khi thiền định. Nếu như mình nhìn vô trong cái tranh thì cái giai đoạn đầu là cái vị tu tập này nè, cái vị này đã với cái sự chú ý của mình giống như đối tượng thiền của mình, giữa người hành thiền với lại cái đối tượng thiền nó kiểu như nó rất là xa. Cái tâm mình nó như con voi, nó chạy rất là nhiều, bị phân tán bởi rất là nhiều đối tượng, rồi hầu như là mình neo nó lại rất là khó. Nhưng mà do cái sự chú ý của mình kéo nó gần dần thì mình thấy là cái tâm của mình, cái đối tượng thiền của mình nó trở nên gần hơn với mình và mình bắt được nó. Nên là cái sự chánh niệm và cái sự chú ý là rất quan trọng. So last week, after we studied third hindrance is mental laxity and mental agitation. That is the main hindrance to meditation. That's what you see in the image. There's the black color on the elephant is the laxity. The black color on the monkey is the agitation. So more you practice meditation, you see the black color diminish. At the end is only natural color. So this is because we apply good mindfulness. And here, the antidote to apply to laxity or agitation, a mind too much relaxed or a mind too much agitated,
is we have to use vigilance. Vigilance is like the stick in the hand of the meditator. It analyze, it check the mind, what is happening in my mind. So we have to identify what happened in my mind. Dạ, cái chướng ngại thứ ba là cái chướng ngại chính và là cái chướng ngại khó nhất cho tất cả những cái hành giả, đó là hôn trầm và trạo cử. Thì trong cái hình mình nhìn thấy là cái hình ảnh con voi nó màu đen và con khỉ nó màu đen. Cái màu đen của con voi tượng trưng cho cái sự hôn trầm của cái tâm, và cái màu đen trên hình ảnh con khỉ đó là cái sự trạo cử, có nghĩa tâm mình giống như tâm khỉ vậy, nó chạy như vậy. Và còn không nữa là cái tâm mình nó giả dưỡi, nó ù lì. Thì hai cái đó mình phải, phương pháp đối trị của mình cần phải dùng đó là cái sự tỉnh thức. Tự tỉnh thức gì? Khi mình nhận ra được cái tâm mình đang rơi vào hôn trầm thì mình tỉnh thức, mình khéo léo, mình có nghĩa là mình có thể làm cái gì đó, thầy sẽ nói sâu hơn rồi sau này. Nhưng mà khi mình phát hiện ra những cái điều đó thì mình khéo léo, mình hướng cái tâm mình lại. Và khi mà mình bị trạo cử thì mình cũng khéo léo kéo cái tâm mình về với đối tượng thiền. Thì giống như là mình buồn ngủ thì mình phải đi rửa mặt, mình nhận ra buồn ngủ mình đi rửa mặt, hoặc là ăn một ít gì đó, sau đó ngồi hành thiền tiếp. Rồi hoặc là cái tâm nó rất là nó đi tùm lum thì mình cũng biết tôi phải nắm giữ cái đối tượng thiền. Thì cái sự tỉnh thức nó giúp cho mình nhận định ra được là có bị trạo cử hay hôn trầm hay không. So you see these two tools that we see in the image, the rope, mindfulness, and the stick, vigilance, are very important in our daily life. Not only when we sit for meditation, every time. Because mindfulness protects the mind to not lose the mind, and vigilance looks what's happening. Example, when I become angry. If I don't have vigilance, my mind becoming angry, I recognize, oh, I'm angry, I should calm myself. If I don't have this vigilance, I become crazy, like what we call mental affliction, like anger, desire, jealousy. We call in Buddhist, like Tibetan language, we say nyomon. Nyomon means something makes me crazy. Sometimes we say, like some people, they have mental illness. Mental illness means this mental affliction becomes too strong. Actually, we all have this mental illness, just a little bit slow, a little bit low. But if they become too much, after they create a lot of problems. So that's why we need to be very vigilant. If we're vigilant, we recognize this mental affliction like anger, jealousy. After we can calm down. When we calm down, we find peace. That's why mindfulness, vigilance are so important. Yeah. Thầy nói về cái tầm quan trọng của cái sự tỉnh thức và cái sự chánh niệm. Thì tỉnh thức và chánh niệm không những là quan trọng trong khi mình hành thiền mà còn quan trọng trong cuộc sống của mình. Chẳng hạn như khi mà mình giận dữ mà mình có cái sự tỉnh thức và cái sự chánh niệm thì mình nhận ra tôi đang có cái tâm giận, cái tâm sân ở trong. Và trong thông thường thì mình có 3 cái quan trọng gọi là tam độc, là tham, sân, si. Khi mình nhận ra những cái điều đó qua cái sự rèn luyện tỉnh thức và chánh niệm, thì khi mình phát hiện ra mình có một cái tâm sân nó hiện lên thì mình nhận ra và mình làm cho mình dịu lại, và mình làm cho mình dịu dần. Chứ nếu mà không có sự nhận diện về những cái tam động, những cái phiền não đó nó xuất hiện mà mình không có sự nhận diện thì cái tâm mình nó bùng cháy lên, nó bùng phát lên, là mình giống như ngọn lửa nó bùng lên, là mình không có thể nào mình kiểm soát được nó, và mình để cho nó hoàn toàn khống chế lại mình. Thì trong cái thuật ngữ Tây Tạng người ta gọi là nhon rô hả? Nhon mòn tiếng Việt giống như nhỏ mọn nhon mòn nha, nhon mòn không phải là nhỏ mọn, nhon mòn là tiếng Tây Tạng, nó nghĩa là phiền não. Dạ, mình dễ nhớ là nhon mòn, nhỏ mọn, đó là cái sự phiền não ha. Dạ, thì cái sự chánh niệm và cái sự tỉnh thức giúp cho mình phát hiện ra cái tâm mình nó đang ở cái trạng thái nào, để mà mình có thể điều chỉnh nó quá giận hay là quá tham hay là quá trở nên là mù mờ, mình biết được cái điều đó. Dạ, điều đó rất là quan trọng. So this is very important. So but example, now we know example, I have in my meditation, I have agitation or I have laxity. We know. Is it enough? Not enough. Because we know I have agitation, I know I have agitation, I know I have laxity, but just knowing is not enough. For example, if you have like your house, you live for a few days outside. So you ask to your friend, can you please check my house? Can you please just check what happened to my house? So you trust this friend, you go outside for vacation, holiday.
When you come back, your house is all destroyed, all put on fire. Everything was steel, everything was broken. So you call your friend, you say, hey, I asked you to check my house. Did you not check? You say, yes, I checked. I saw one thief. I saw one people, he came to put the fire. I saw one person. But you say you didn't do? No, you just asked me to check. I checked. I just checked. So just checking is not enough. You need to do something, apply something. Dạ, thầy nói về là nếu mà mình chỉ biết là mình có hôn trầm và trạo cử, mình chỉ biết là mình có những cái phiền não, thì nó cũng giống như là một người bạn người ta đi du lịch và người ta nhờ một người bạn khác, ê tôi đi du lịch, bạn có thể đến canh nhà giùm tôi không? Bạn làm ơn bạn đến bạn canh, bạn kiểm tra nhà giùm tôi. Xong rồi người đó đi, thì khi mà người đó về thấy nhà mình cũng bị cháy rồi, bị hoặc là bị ăn trộm hết những thứ trong nhà, cái người đó mới hỏi, ủa tôi đi tôi nhờ bạn kiểm tra canh nhà giùm tôi mà sao về nó cũng bị tan hoang như thế này. Cái người đó nói, ủa bạn nói tôi là kiểm tra thôi mà, tôi cũng nhìn thấy, tôi thấy là nhà bạn có bị cháy nè, tôi cũng nhìn thấy nhà bạn có bị ăn trộm mà, nhưng mà tại vì bạn nói bạn chỉ canh thôi mà, thì tôi chỉ canh, tôi biết thôi chứ bạn đâu có nói là tôi phải làm cái gì đâu. Đó, thì nếu mình biết là mình có hôn trầm, có trạo cử, mình có những phiền não tham sân si, mình biết thôi mà mình không sử dụng các phương pháp đối trị, thì nó cũng giống như người canh vậy, kết quả nó cũng không có gì thay đổi. Bởi vậy mình phải sử dụng phương pháp đối trị. Yeah. So that's why we say in meditation, we have to, when happen agitation or laxity, we have to be vigilant. We have to check, oh, this thing happened in my mind now. So after, you will know how you will have to apply antidote. So the fourth problem that can happen after you have recognized laxity or agitation is we don't apply antidote. We don't do nothing. This is fourth problem. If we want to solve the problem, so first important, we need to apply antidote. So this way we say vigilance is just recognize I have agitation, I have laxity. But after, if I don't do nothing, this becomes a problem. So the fourth problem, the fourth hindrance is I do nothing. I don't apply antidote. So the solution is to apply the antidote. How can I remove my agitation and laxity? Thầy nói về là phương pháp, cái chướng ngại thứ tư đó là khi mình nhận ra những cái dấu hiệu là hôn trầm, trạo cử, những cái phiền não mà mình chỉ biết thôi mà mình không sử dụng các phương pháp đối trị, thì nó không làm cho cái việc thiền định của mình nó trở nên phát triển, nó trở nên tiến bộ và nó tinh tấn. Nên là cái việc sử dụng cái sự tỉnh thức đó là rất là quan trọng. Tỉnh thức là mình nhận ra là mình có bị những cái thứ đó nó ảnh hưởng tới khi mà mình thiền định hay trong cuộc sống mình không, mình nhận nó ra là một điều rất là quan trọng. Nhưng nếu mình nhận ra không mà mình không làm gì với nó hết trơn, mình không giải quyết nó, mình không, giống như mình có bệnh mà mình nhận ra bệnh mà mình không có uống thuốc thì bệnh nó cũng không có tiêu trừ, nhận ra không nó cũng không có đưa đến kết quả nào tốt hơn hết. So what kind of antidote we need to apply to stop the agitation and laxity? So this is different. Agitation and laxity are different. So when we have too much agitation, means our mind is too much attracted to something. Agitation means like mind too much agitated because something attractive, interesting. So this thing, because I don't recognize nature of samsara. Samsara, there's many kinds of suffering, but this suffering I don't recognize. I become attached to something in samsara. So this to stop the mental affliction of too much agitation, I need to calm down. I can think about impermanence and different kinds of suffering of samsara. This will calm down my mind. Yeah, thì nhắc lại là trong cuộc đời mình, trong cái lúc mình hành thiền thì những cái quan trọng nó thường hay xảy ra đó là phiền não và cái sự trào cử và cái sự hôn trầm. Thì phiền não nói chung, thì phiền não thì tất cả mọi người sống ở cái cõi luân hồi này đều có những cái phiền não như nhau, và cái cốt lõi của cái phiền não đó là do cái tâm mình bám chấp vào những cái tham ái, vào những cái điều mình ham thích ở cái cuộc sống này. Chính cái nguyên nhân đó tạo nên cái sự phiền não. Và để đối trị lại với cái vấn đề này thì mình có thể nghĩ về sự vô thường,
mình có thể nghĩ về những cái đau khổ, mình sẽ học sâu hơn về những cái loại đau khổ mà mình biết. Thì nghĩ về vô thường, nghĩ về đau khổ là một trong những cái phương thức đối trị cho khi cái tâm mình quá là trào cử, quá là bị phiền não bởi những cái xáo trộn ở bên ngoài, bởi những cái cuộc sống ở bên ngoài nó làm ảnh hưởng, và mình không có cái sự yên tĩnh ở bên trong được. Nên là mình phải dùng tới là nhớ lại cái sự vô thường, nhớ về những cái đau khổ mà một con người phải chịu đựng, thì cái đó nó giúp cho cái tâm mình nó bình ổn hơn. So for example, this mind, I'm agitated because I want that, I desire that, I want that. So this, we say like in samsara, there's desire, never finish. We want one thing, after we want second thing, is never finished. So the mind will never find peace. The mind will never find happiness. So we have to understand this impossible to be satisfied. So this way we think about unsatisfaction and impossible to be satisfied in samsara. So this will calm the mind. Yeah. Thầy nói là trong cái cõi luân hồi này thì mình luôn luôn có những cái khao khát, có những cái tham ái. Ví dụ mình muốn cái này, xong rồi hết cái này rồi mình muốn cái kia, và cái sự mà mong cầu để thỏa mãn những cái tham ái của mình, cái tham chấp của mình thì nó sẽ không bao giờ cạn kiệt hết. Nó muốn cái này, nó muốn cái kia, nó muốn cái nọ, và để mà tìm cho đạt được cái sự thỏa mãn như mình mong muốn thì cái điều đó khó có thể đạt được hết. Bởi vì cái tâm mong cầu, cái tâm mà nó tham lam, nó luôn luôn ở đó. Nên là để giảm bớt lại cái sự tham lam, để nhớ lại về những cái để dừng lại cái tham của mình, thì mình phải nghĩ lại đời này không bao giờ tôi có thể thỏa mãn hết được cái nhu cầu của tôi phải dừng lại và tôi nhớ là nó là vô thường, nó không bao giờ nó có đầy đủ, nó không bao giờ nó đạt được hết những cái điều mà tôi cần, tôi có. Và cái điều đó giúp cho cái tâm mình nó bình ổn hơn thế nữa. Mình nghĩ là cuộc đời này nó cũng có những cái khổ sanh lão bệnh tử và những cái khổ khác nữa, nên là cái đó nó giúp cho cái tâm mình ổn lại, và cái tâm mình có thể dẫn tới cái sự thiền định và đến với Phật pháp dễ dàng hơn. So if we don't understand enough about the nature of samsara, like impermanence and suffering, so it will not work. Also, if mind is too much in agitation, too strong, too coarse agitation, it will not work. Even if we try to analyze, example, when we have strong emotion, our friends tell us good words to calm our emotion, it doesn't work. Emotion is too strong. So in this case, if your emotion or agitation too strong, also this kind of analysis will not work. So this time we can use breathing techniques. You remember before we explained in the preparation, breathing techniques to concentrate the mind. At this time, we should use breathing techniques to stop the mental agitation and to calm down. Dạ, thầy nói là nhưng mà có những lúc do cái cảm xúc của mình nó quá mạnh và cái sự tham ái của mình nó quá lớn, chẳng hạn như mình đang nóng giận hay đang bừng bừng một cái điều gì đó, thì cho dù bạn bè mình, những người thân của mình hay gì có khuyên can hay gì, thì lúc đó ngọn lửa nó đang bừng bừng, nó khó thể nào mà nó dịu xuống được. Nhưng là mình lúc này thì cái biện pháp để cho giảm thiểu cái ngọn lửa đó là mình nhớ lại cái phương pháp mà vòng tròn 9 hơi thở. Mình ngồi xuống, mình thở, mình tập trung vào hơi thở mà thầy đã giới thiệu lúc đầu á. Nếu mọi người quên thì có thể quay về nghe lại cái bài đó, cái phương pháp điều hành, cái phương pháp quán chiếu hơi thở để giúp cho mình kiềm chế lại cái cảm xúc lúc này. So this is for mental agitation. For mental laxity, when happen mental laxity, what we should do? So there are many techniques. Example, some people, when they do meditation, they have too much mental laxity, a little bit like laxity means the mind becomes dark or heavy, there's no clarity, mind is too much relaxed. So at this time, maybe we can just try to imagine more light, the aspect of light. For example, when you are in a room, everything is dark, slowly you will feel sleepy. When somebody open the curtain, you see the window, you see the sun, open the light, so slowly you wake up. So same thing, when we have too much laxity, because the mind is too dark, so we should think about, example, rays of light. Example, if you meditate on Buddha Ayutthapa, example,
you imagine very luminous with rays of light, very clear. So it will stop the mental laxity. Dạ, cái nãy mình nói là về trào cử ha, còn đối với sự hôn trầm thì chẳng hạn như là cái hôn trầm có nghĩa là cái đầu mình nó trở nên nặng nề, nó tối tăm, nó dần dần nó chìm vào sự tối tăm mù mờ, xong rồi nó đi dần vào cái sự giống như là mình buồn ngủ luôn. Thì giống như là mình ngồi thiền ở trong một cái phòng mà mình tắt đèn nó đi, cái đèn nó mờ mờ, mình ngồi đó hồi cái mình thấy dần dần cái mình yếu dần cái sự mà chú ý của mình vào đối tượng thiền, chẳng hạn như Đức Phật A Di Đà, mình chú ý vào mình thấy Đức Phật tối thui không thấy đâu hết. Thì để chữa trị với cái phương pháp mà với cái chướng ngại là hôn trầm này thì mình có thể quán chiếu nhìn là Đức A Di Đà có nhiều ánh sáng hơn. Cái đối tượng thiền mình bỏ cái sự mình dụng công làm cho đối tượng này trở nên bừng sáng hơn khi mình thiền chiếu về Đức Phật A Di Đà hoặc là bất kỳ Đức Phật nào. Thì hoặc là mình tưởng tượng khi mình ngồi trong cái phòng tối mà tự nhiên có một người bạn mở cái rèm cửa ra hoặc là bật cái đèn lên, tự nhiên mình đang ngồi mình đang ù lì, mình đang thấy nó tối tăm mù mờ, tự nhiên có người nào đó bật cái đèn sáng lên, cái mình thấy mình giống như mình tỉnh lên, thì mình có thể sử dụng cái phương pháp này để chống chọi lại cái sự hôn trầm trong khi mình hành thiền. Also, before meditation, you should not eat too much. If you eat too much, after you feel very full, after you feel tired, you try to meditate, but your mind is tired. So this brings laxity also. Cũng như là trước khi mình ngồi thiền mình cũng tránh đừng có nên ăn nhiều quá. Mình ăn nhiều quá xong cái mình ngồi xuống mình thiền cái mình thấy người nó mệt mỏi, nó rất là mệt, nó rất là mỏi và cảm giác như nó buồn ngủ, nó không có tập trung được. Also, you should have like some fresh air, because when weather is too hot, you feel too hot. After also difficult, the mind becomes also too much lax. It's difficult to have energy. Yeah, cũng để ý tới về vấn đề không khí. Mình vẫn phải ngồi thiền ở chỗ nào nó thoáng mát, nó mát mẻ, đừng có quá nóng quá mình ngồi cái mình thấy nó mệt rồi nó cũng làm cho mình dễ buồn ngủ hơn. For example, in Tibet, in the winter time, it's too cold. So in the top of the mountain, people, they don't stay there, too cold. They go to the plain. But when it's summertime, it's too hot. So they go to the mountain, it's more fresh air. Dạ, thì ví dụ như ở Tây Tạng thì người ta ngồi thiền là vào mùa đông thì ở trên đỉnh núi nó rất là lạnh, nên người ta đi xuống dưới núi người ta thiền, các vị thiền sư xuống dưới núi thiền bởi vì trên đỉnh núi lạnh lắm. Nhưng mà mùa hè thì ở dưới đồng bằng thì rất là nóng, nên là các vị thiền sư lại leo lên núi bởi vì trên núi nó nhiều không khí, nó mát mẻ hơn, nó trong lành hơn. So also sometimes you feel too much lax, too much darkness and sleepy. You a little bit like open your eyes. Usually for meditation, we keep eyes half closed. But when you feel laxity too much, you can open your eyes, you look a little bit clear, clarity. They will help to mind to more wake up, your mind. Dạ, nếu mình ngồi thiền thì thường mình chỉ mở phân nửa mắt thôi. Nhưng mà nếu mình rơi vào hôn trầm thì mình có thể mở mắt to lên, bừng lên để mà nhìn thấy, để mà bớt buồn ngủ, mà mở nhỏ cái nó nhắm luôn. Also, you can keep some tea, some tea or coffee. I don't know coffee, but tea. You get tea, and sometimes you're too much sleepy. You take some little bit tea after you more wake up, Dạ, mình cũng có thể uống trà ha. Uống trà làm cho mình một ít thôi, mình có thể uống một ít trà để làm cho cái tâm mình nó tỉnh táo hơn. But not chocolate. Maybe chocolate you get agitation too much. Cũng đừng nên ăn sô cô la, ăn xong rồi cái ngồi đó nghĩ sô cô la không, nó rơi qua trạo cử. So also some meditator, what they do, they give one small ball of water. They put some example feather or something inside. So when they feel too much laxity, they take the feather with the water. They do like that, on their head. Yeah. Một số thiền giả thì ngồi thiền thì bỏ nước vào trong một cái tô và bỏ vào trong đó chẳng hạn như một cái bông hoa gì đó. Khi mà buồn ngủ quá cái thì lấy cái tay nắm cái bông hoa nhúng vô nước rồi rảy lên người cho nó tỉnh. Also, I heard somebody is doing good meditation like that. So he put small bowl of water on his head. So if he lose concentration, so problem. Còn không thì một số người dùng phương pháp là bỏ cái tô đựng nước để trên đầu để lúc nào mình cũng giữ tư thái là rất là tỉnh táo. Nếu mà mình rơi vào hôn trầm cái là cái đầu mình nó gục xuống vậy là nước đổ lên người là tự nhiên nó tỉnh.
So anyway, you choose what you like, okay? You choose what you like. There's many techniques. Mình có thể chọn bất cứ phương pháp nào mình thích ha. So, but Lama Tsongkhapa, great Tibetan master, he said the best technique for stopping laxity is we remember, we meditate about precious human life and impermanence. This is the best way. Lama Tsongkhapa thì con có thưa rồi đó, là vị đại thiền sư của Tây Tạng, người đi từ Ấn Độ sang Tây Tạng. Thì với Lama Tsongkhapa thì ngài nói là cái phương pháp mà tốt nhất để giúp cho mình tránh được cái sự hôn trầm, đó là mình nghĩ về cái thân người quý giá này khó có thể mà đạt được. Do đó mình sẽ phải tinh tấn tu tập, bởi vì khi mình chết rồi mình không biết mình còn cái thân người này không, mình đi về đâu. Nên khi mình quán chiếu về cái thân người quý báu thì mình sẽ phát khởi được cái sự tinh tấn tu tập. Hoặc là cái thứ hai, mình nghĩ về vô thường, những cái điều đó giúp cho mình tự động tinh tấn tu tập hơn. Đó là cái phương pháp tốt nhất. So today we don't have time to explain how to meditate on precious human life and impermanence, but actually we say that if somebody has this good understanding of these two subjects, just remembering about precious human life and impermanence, immediately your mind laxity will completely stop. Immediately. It will be like, example, somebody put ice, like very cold water, a splash on your head. You feel like wake up, So same thing, if you meditate on precious human life impermanence, if you know how to meditate on this topic, just remembering, you will wake up, mind will be very clear, very fresh. Yeah. Khi mà mình nghĩ về cái thân người quý giá khó mà đạt được và cái sự vô thường, thì nó cũng giống như là mình đang ngồi mơ mơ màng màng, tự nhiên có ai đó đưa nguyên một gáo nước lạnh, mà không phải nước lạnh đâu, nước đá dội lên người mình, tự nhiên cái mình tỉnh ngay lập tức. Thì cái phương pháp mà quán chiếu về sự vô thường và quán chiếu về cái thân này là quý giá khó đạt được, thì cái điều quán chiếu tự nhiên nó có một cái công năng là giúp cho mình tự nhiên tỉnh táo, mình phải phát tâm tu tập, bởi vì mình lo sợ cái điều đó mình không còn được lâu để mà giữ cái thân người, không còn được lâu để mà còn cái thời gian ngồi học hành thiền thì nữa đâu, mình sẽ không còn, nên cái điều đó là tự nhiên mình sẽ tinh tấn. Yeah, like Buddha's teachings, example about Four Noble Truths, impermanence, precious human life, compassion. Example, when we study Buddhism, we know these things. Example, you are Buddhist, like you know about this thing, impermanence. But the meaning, knowing the teachings, is not only knowing like intellectual. Example, we learn in the school A, B, C, D. Example, we learn alphabet, English. We say, I know alphabet. We think same thing for Buddhist teaching. We say, I know impermanence. But after people, they're not helped for their life. It means they don't know about how to practice meditation. If we know about Buddha's teachings, example, you are Buddhist, you know about these things. But knowing these things means not only for superficial knowledge, need to be how to apply it, improve my life. It makes me more happy, less suffering. If your knowledge of Buddhism brings that, more happiness, less suffering, less negative emotions, means you have good understanding of meditation. Some people, they say, I know about impermanence, I know about emotion, but they still suffer, still same thing, nothing changed in their life. It means they don't know. They don't know about how to practice Buddha Dharma. This we need to know. So I like to talk about you this subject, but now this course, we don't have time. There's too many things to explain, but later we have time. You're interested, you say to Yeshema, we will give more teachings about Lamrim. Lamrim means all Buddha's teachings, how to practice to help our mind. So later we will give, no problem. Thì nói lại là mình là Phật tử ha, thì mình cũng đã từng là biết là thế nào Đức Phật đã dạy về tứ thánh đế, là Đức Phật dạy về vô thường nè, Đức Phật dạy về cái thân người, cái thân mạng này là rất là khó gặp nè, rồi Đức Phật dạy về lòng từ bi. Tất cả những điều đó là những cái điều căn bản mà một người Phật tử đều biết, và ai cũng nói là tôi biết những cái thứ đó. Nhưng mà mình biết thôi mà mình vẫn thấy là cuộc đời mình cũng vẫn đầy những đau khổ, đầy những chướng ngại, đầy những cái phiền não, thì điều đó có nghĩa là mình thật sự mình chưa có biết rõ, và mình chưa có biết cách hành trì pháp sao để cho mang lại cái lợi ích cho cuộc đời mình. Bởi vì biết và không hành trì nó thì nó không làm cho cái cuộc sống mình trở nên hạnh phúc hơn, và cái cuộc sống mình trở nên an bình hơn.
nên là cái việc biết không thể nào là hoàn tất cái hành động nó được, mà phải áp dụng nó trong cuộc sống. Và cái phương pháp áp dụng đó là mình đang học đây để cho mình có thể có được một cuộc sống hạnh phúc. Và thầy cũng nói là ngày hôm nay thì thầy không có nhiều giờ để mà nói sâu hơn về chẳng hạn như tứ thánh đế, thầy không có nhiều giờ nói sâu hơn về sự vô thường, về cái thân người quý giá. Những cái điều đó nếu mà nhà mình và các Phật tử mà có lòng yêu thích và mong muốn được học thì sau này trong cái phần học về các chặng đường của đạo giác ngộ, gọi là Lam Rim của Lama Tsongkhapa, đặc biệt viết về những cái chặng đường đó, thầy sẽ sẵn sàng mời các quý Phật tử tham dự cái khóa học về Lam Rim đó để hiểu hết về những cái pháp tu mà Đức Phật đã dạy, và Lama Tsongkhapa đã viết lại từng cái phương pháp chi tiết từ sơ khởi cho tới con đường giác ngộ. Thì mình cũng có nghe là 3 cốt tủy của đạo lộ đó. Những ai mà đã từng nghe Đức Đạt Lai Lạt Ma giảng thì sẽ thấy cái điều này rất là gần gũi. Okay, so now we finish explanation of fourth hindrance. After we will explain number 5 hindrance, the last one. But just before we do short meditation together, we also try to practice. Now what we just learned, we try to apply, to practice. Yeah. Cái này là phương pháp, cái chướng ngại thứ tư là mình không sử dụng phương pháp đối trị. Thì chuẩn bị qua cái chướng ngại cuối cùng là thầy mời cả nhà mình cùng thực hành một cái thời thiền ngắn và quán chiếu tâm mình coi là mình có sử dụng những cái phương pháp đối trị không, hoặc là mình có nhận ra được những cái chướng ngại trong khi mình thiền tập hay không. Thì kính mời cả nhà mình cùng lắng động làm một cái thời thiền ngắn ha. Okay, we just do short. Okay, after you choose. Okay, what time you choose after? Okay. Con sẽ gõ một tiếng chuông, mình cùng hành thiền và sau đó thì khi mà con gõ một tiếng chuông nữa thì mình sẽ trở lại bình thường với lớp. Long be yu la ye wa shi je je yang dan dan long si jin zhe ba yi shi ni lang dong zhen du zhe wei a nye de yu an ge wa jin yi lo.
Okay, like this you can try at home, okay? Like any time of the day, but you do according to your own time and your own capacity, how long you prefer, more short or more long, it depends on you. But in the beginning, we try to do shorter sessions of better quality instead of doing too long of less quality. It's very important, the quality more than quantity. So you do good meditation session. So it means you adapt to your own personal condition. Dạ, thì nói là mình cũng có thể thực hành như vậy, bất kỳ lúc nào mình có thể ở gia nhà và bất kỳ thời điểm nào tùy theo cái thời khóa biểu của mình. Nhưng mà mình có thể thiền ngắn, thiền dài tùy theo cái khả năng của mình. Nhưng mà trước tiên thì mình còn mới, mình nên là thiền những cái thời thiền ngắn ngắn trước, tập trung chủ yếu vào chất lượng hơn là số lượng. Nên là chủ yếu là cái chất lượng là mình thiền, mình tập trung vào đối tượng rõ ràng, đối tượng rất là vững vàng, đối tượng rõ ràng và đối tượng vững vàng, đó là cái chất lượng của cái giờ thiền của mình, không bị nhiễm bởi những cái phân tâm. Thì những cái điều đó mình cố gắng mình thực hành ở nhà nhiều. So now we will talk about the fifth hindrance. The fifth hindrance is the last one. So now we will explain this one. Yeah. Và cái phần cuối cùng là cái chướng ngại cuối cùng. So when we begin meditation, we have lots of this first, second, all these hindrance, they are there. You know, when you begin, there are many hindrance like laziness, also many agitation, laxity. So you need to apply in the beginning very strong mindfulness with the rope to catch the mind, to bring the mind calm, and after to pacify the mind. So you apply lots of mindfulness, after vigilance to see if there is agitation or laxity. So after this agitation, laxity become less. So after you see at these stages, they are almost finished laxity and agitation. Here is the 7th step. This 7th step, there's only small agitation, small laxity. After at number 8, just after, okay, this one, number 8. This number 8 is a no laxity, no agitation, because you see, monkey disappear. So elephant is completely white. So it means there's no agitation, no laxity. So at this time, there's only one problem left. Yeah. So, nhà mình nhìn vào trong cái tranh, mình thấy lúc đầu mình hành thiền thì mình có rất là nhiều chướng ngại, hôn trầm, trạo cử, rồi những cái phiền não ha, giống như cái hình ảnh màu đen của con voi, màu đen của con khỉ, và mình thấy cái bước thứ hai là bắt đầu dần dần cái màu đen trên con voi, màu đen trên con khỉ dần dần nó nhỏ lại, nó ít dần, và cuối cùng cái giai đoạn thứ 8 là mình nhìn thấy là khi lúc đó mình hoàn toàn không còn bị tâm của mình không còn bị phân tán, mình đạt gần như là cái giai đoạn nhất tâm, là thân tâm trở nên một, trở nên hoạt dụng. Thì vào lúc này là cái sự trạo cử nó hoàn toàn không xuất hiện, chỉ còn mỗi cái tâm mình với lại cái thân mình thôi. Như là mình thấy con khỉ ở đây không còn nữa, trong cái giai đoạn thứ 8 là đây ạ. Mình thấy không còn con khỉ nữa, ở đây nó còn có con khỉ nhỏ nhỏ đây, nhưng mà cái giai đoạn thứ 8 là nó mất luôn, là không còn trạo cử nữa, chỉ còn lại cái tâm của mình thôi. Thì ở đây nó có một cái chướng ngại xảy ra. So at this time, your mindfulness is perfect, your vigilance is perfect, you have no agitation, no laxity. So what is the problem? Yeah. Vào cái thời điểm này thì dường như là cái sự chánh niệm của mình là nó gần như là tuyệt đối, cái sự tỉnh thức của mình gần như là tuyệt đối. Vậy thì cái khó khăn gì nó hiện diện đây? So this problem doesn't happen before. It doesn't happen when you are there. It just happened there. What is this problem? Is that before, to be able to calm the mind, to stop the laxity, to stop the agitation, you need to put a lot of effort. You try to calm the mind. So all the kind of agitation, laxity, you try to calm down. So at this time, when all is finished, you have no more agitation, laxity, your mind is still a little bit like making effort. So this effort becomes a problem. We call over application. Example,
when you do run, when you run. So when you run, your heart will have to pump very fast, because it needs to take a lot of blood and a lot of air, so it pumps too fast. But when you finish to run, now you don't need to pump, but the heart is habituated to pump fast. So now you stop running, you like that, okay? But you don't need now, but you have to do at the end because now the effort is finished. So at this time also, at the 8th stage, so the effort, we don't need to apply, but we still have this kind of tendency to put effort. So this becomes hindrance for our meditation. We need to a little bit relax and to put equanimity, mind not putting effort at this time. Before we need to put, but at this time we need to a little bit diminish. Yeah. Trong giai đoạn thứ 8 này, những cái khó khăn này thì nó chỉ xảy ra ở giai đoạn thứ 8 thôi, mà nó không xảy ra ở những cái giai đoạn đầu, từ giai đoạn thứ nhất, từ chặng đường thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy. Những cái đó thì mình cần phải sử dụng phương pháp đối trị, phải sử dụng cái sự tỉnh thức, phải sử dụng cái sự chánh niệm, phải sử dụng cái sự chú ý. Nhưng mà ở cái giai đoạn thứ 8 này thì hầu như là sự tỉnh thức, chú ý mình đã sử dụng thông thạo rồi, mình hoàn toàn là thông thạo, mình quán chiếu những cái phiền não, hôn trầm, trạo cử nó không còn xảy ra được. Nhưng mà cái khó khăn ở đây là do mình đã quen với cái việc sử dụng cái phương pháp đối trị. Chẳng hạn như giống như là thầy lấy ví dụ giống như là một người họ chạy bộ, thì khi họ chạy như vậy thì cái tim nó đập để nó bơm máu về những cái tế bào để mà chạy như vậy. Thì khi mình chạy một hồi mình dừng lại, nhưng mà dù là mình đã dừng rồi nhưng mà tim nó vẫn đập, mình thở. Này là ví dụ, còn ví dụ lại mình thở. Thì là mình đã dừng rồi nhưng mà tim nó vẫn tiếp tục đập, bằng máu vẫn tiếp tục bơm, và lúc đó là mình vẫn còn thở hổn hển. Thì cái giai đoạn thứ 8 này giống là như vậy. Lúc này là mình đã hoàn toàn là kiểu như là bình lặng, là bình ổn rồi. Thì nếu mình còn tiếp tục nỗ lực sử dụng công, rồi sử dụng tập trung căng thẳng, tỉnh thức, nếu mình vẫn dụng công như vậy thì nó sẽ làm chướng ngại cho cái việc tu tập thiền định của mình ở cái giai đoạn này, giai đoạn thứ 8 thôi. Bởi vì trong cái giai đoạn này mình cần phải có cái sự bình ổn, gọi là bình ổn thiền. Bình ổn thiền rất là quan trọng. Khi mình đạt được cái sự bình ổn thiền thì mình cảm thấy mình không còn dụng công nữa, con người nó nhu hoạt. Và nếu mình dụng công thì cái sức dụng công nó làm cho mình làm cản trở cho cái sự đạt định của mình. So for example, if you have a baby, if your baby has a problem, is crying, or your baby has difficulty to sleep, at this time you need to apply antidote. What is your antidote? You sing a song to your baby, or you will take in your arm, or you will do like that, to move the baby, to try to put to sleep. So when baby is sleeping, now you need to stop apply antidote. If you sing again, if you move again, it will wake up, So when there's a problem with the baby crying or not sleeping, so you apply antidote, you make him stop to cry, you make it sleeping. When he's sleeping, you keep quiet, you don't move, So when there's needed, you apply antidote. When there's no need, you don't apply antidote. So the fifth hindrance is too much apply antidote. You don't need, but you apply. This time you need to just rest. Yeah. Thầy ví dụ như là nhà mình có đứa con ha, mình muốn ru cho con mình ngủ ha, thì mình phải sử dụng nào là hát, nào là ru, nào là sử dụng này kia để cho nó ngủ. Và một khi nó đã ngủ rồi mình vẫn còn hát hò, mình vẫn còn ru này kia thì mình sẽ đánh thức nó dậy. Thì cái này cũng giống như mình thiền định vậy, mình sử dụng những cái phương pháp đối trị để cho cái tâm mình nó bình ổn. Bây giờ nó bình ổn rồi mà mình vẫn sử dụng nó nữa thì nó sẽ không ổn nữa, mà nó cảm thấy nó không có được ổn định, nó không có được yên ả, nó đã yên rồi mà mình vẫn cứ đốc thúc, giống như đứa trẻ nó đã ngủ rồi mà mình vẫn còn hát hò thì mình làm cho nó không có ngủ được. Yeah, so you understand this fifth hindrance? Dạ, vậy nhưng sau khi thầy giải thích là nhà mình hiểu không ạ? Hiểu về cái chướng ngại thứ cuối cùng không ạ? Và chướng ngại này nó chỉ xảy ra khi mình đạt cái chặng đường thứ 8 thôi nghe. Còn ngoài ra những cái lúc mình giai đoạn đầu mình phải thực hiện phương pháp đối trị. Nếu giai đoạn đầu mình không biết, mình nghĩ là mình không thực hiện phương pháp đối trị thì mình sẽ không đạt đến được cái giai đoạn thứ 8 đâu. Cái giai đoạn này hầu như là đã gọi là cận định rồi. Cái tâm mình đã bình ổn rồi, gần bình ổn rồi. So it's only when you are here that you don't apply antidote, number 8.
If you don't apply antidote before, you think, okay, I don't apply antidote, I don't need. But this time you need to apply antidote. Looks like when you are sick, your doctor say you take medicine. So now you say, okay, now I don't take medicine. No, you have to take until you are healed. When you are cured, so now you stop medicine. If you take medicine again, you will maybe be sick. So when you are needed, you take medicine. When finished, you stop to take. So now we have to apply antidote until we arrive there. When we are there, so we stop to apply antidote, we just rest. So we will achieve number 9, this last step. Dạ, thầy nói là chỉ có cái giai đoạn thứ 8 này thì mình mới không sử dụng các phương pháp đối trị. Còn nếu những cái giai đoạn đầu mà mình vẫn nghĩ là mình không cần phương pháp đối trị thì giống như là mình bị bệnh á, bác sĩ cho mình thuốc để mình uống mà mình không uống thì mình sẽ không hết bệnh. Còn nếu mà mình đã uống mà mình hết bệnh rồi mà mình vẫn còn uống thuốc thì mình sẽ bị lờn thuốc và có khi mình lại tái bị bệnh hơn. Like that. So this 9 stages, today we don't have time to explain. Next course we have last course for these 10 courses. So we will see next week these 9 stages, how they progress. Also, at the end, how do we achieve calm abiding? This calm abiding, this 10, okay? Calm abiding, not the 9. This 9 here is not calm abiding. This is calm abiding, number 10. So how to achieve calm abiding, also we'll explain next week. And also, if we have time a little bit, like we call special insight, Vipassana. But this is a very deep subject. We study this later also. Dạ, hôm nay mình học tới lại hoàn tất là những cái phương pháp đối trị dành cho 5 cái khó khăn khi mình ngồi thiền định, 5 cái chướng ngại khi mình ngồi thiền định. Thì tuần tới hôm nay thì như là mình hết giờ rồi. Hôm nay thì mình học xong cái đó thì tuần tới thầy sẽ giải thích chi tiết về 9 cái chặng đường để đạt được cái sự định. Thì nó là cái định hoàn toàn thì nó nằm ở đây. Nó nằm ở ngay đây, cái chặng đường thứ 10 chứ không phải chặng đường thứ 9. Ngay cả cái thứ 9 này cũng không phải luôn. Chỉ đạt tới là giai đoạn thứ 10 này mới gọi là mình có định lực và đạt được định từ thiền. Còn cái tiếp theo này gọi là huệ, về này là định, còn này là tuệ, thì thực hành là Vipassana nằm ở đây. Và cái này thì nó là một cái chiều rất là sâu, đòi hỏi mình phải học sâu hoàn toàn về cái tuệ đó. Thì cái đó nếu mình mong muốn học thì thầy sẽ dạy về riêng biệt về cái khóa về tuệ, nó rất là sâu. Thì tuần tới thầy sẽ giải thích về 9 cái chặng đường tu tập để đạt được cái định, để mình có thể nắm được. Yeah. Okay. So now for today we do at the end dedication together. Okay, dedication at the end, very important. All the positive action we do, everything we do positive action. So now today we listen Dharma, we teach Dharma. This is very positive action. This is wonderful action for liberation of samsara. So this we dedicate for all sentient beings for enlightenment. Yeah. Sau khi mình học xong thì mình sẽ hồi hướng những cái giờ mình học này, mình được ngồi học về Pháp, mình được thầy được dạy Pháp và mình được lắng nghe Pháp, là một cái công việc thật là tuyệt vời để mà cho đạt được cái sự giải thoát, đạt được cái sự giác ngộ. Nên là cái việc quan trọng mình còn phải hồi hướng là những cái điều tốt đẹp này cho cái sự giác ngộ, cho cái lợi ích an lạc cho toàn thể chúng sanh. Cái điều này cũng rất là quan trọng. Okay. Giờ mình hồi hướng cái điều này ha. Sa chi pe ki chu chi me to cham ri ram li chi ni de gen ba di san ye shin du mi de bo wa yi ro go nam da shin la chu ba shu idam guru re nam me ne la kam Niyatayami Anju Senjo Rinpoche Maki Banam Ye Yochi Kemba Nyamba Membaya Kone Kondu Bewan Shur Bama Senjen Damje Dedan Den Yochi Ngendro damje nadu domba dam janju semba ganda sushumba deda gungi molam drubjuji gari rawe korwe shingamdi
Pendan dewa malu juwe ne chere siwan tezin jatso ye shabe si de padu tenyo je tu lame kutse rabdenche namka chinle chochu geba dan lo san tembe drome sasungi Rowe munsen dadu ne yoji jambel bawo jita kembada kundu sambo de yang de chin de da gungi jesu dalo jin gewa de da dang je ram du ngon du sun shembe gewa dang je gi Ngowa gala jodu ngamba de dagi gewe sawa di kunya sambo cheje rabdu ngowa gi chate wada chechi shabada Jesu yerang kushin sowa yi gewa chunse dagi chisamba tangje zobe janju jingo. Ai Đà Phật, come on. Ai Đà Phật, Ai Đà Phật. So Cảm ơn. if you have a question, we are most welcome. Dạ, nhà mình có câu hỏi nào thì thầy rất là hoan hỷ đón nhận ạ. Thiền định hỏi gì cũng được ạ. Thầy rất là thích nghe các câu hỏi. Chị Hương, cô Hương, nhà nhịp Hương, Phượng, có mấy người mở camera lên. Cuối giờ rồi, chắc không sao, mở camera lên được. Thầy dạy rất là hay. Yeah. She said like you speak very very good. Yeah, this is my teaching, not my teaching. It's Buddha teaching. I just share with my compassion, love is what I learned from my teacher. I'm so happy to share with you. I'm so happy. Dạ, thầy thưa là cái đó không phải là của thầy mà là thầy học từ Đức Phật, học từ các vị thầy chia sẻ lại và thầy rất là hạnh phúc là hoan hỷ làm cái điều này. Yeah. Thank you for you. Thầy cảm ơn ạ. Okay, so Con cảm ơn thầy. Thank you. Yeah, you're most welcome. I'm so happy. I'm so happy. Your interest. We all together we go to enlightenment, nirvana and enlightenment. Thầy rất là vui khi mà mình học pháp và mình thực hành pháp, mình cùng đi đến sự giác ngộ với nhau. Con cũng thưa là mình học pháp và cái điều này rất là quý báu ha. Nếu mình học pháp rồi mình kết hợp với lại niệm Phật nữa thì nó vô cùng quý báu. Bởi vì nếu mà con thấy bên Việt Nam, just share with them con thấy bên Việt Nam mình các bạn trẻ có nhiều bạn, nhưng mà con ước ao là các bạn đó cũng theo học với thầy, được học pháp và cái dòng pháp truyền thừa này rất là cao quý ha. Và Đức Thánh Đạt Lai Lạt Ma được mời, các nước mời để dạy những cái bài pháp này. Thầy cũng được học từ ngài thì thầy cũng đừng nghe con nói là nó hồi đó con bên Việt Nam con có rất là muốn nghe pháp, mà con đi những cái chùa đó là cũng sự thật, con đi chùa con muốn nghe mà sao con không có duyên, con tới chùa nào thì không có dạy. Ngay cả con đến chùa giác ngộ thì con chỉ nghe thiền vào cuối tuần có ngày 2 ngày thì con cũng ao ước, thì xong rồi con không có duyên ở đó nữa. Con qua tới đây thì con nói trời ơi, qua bên đây con lần đầu tiên con tới đây, con đi tới chùa, thấy chùa Việt Nam con thích lắm. Con đi ngang xe buýt con thấy cái chùa, con ghi địa chỉ lại, lần sau con tới chùa con không biết đường nào con vô được cái chùa ở Việt Nam, tại vì không biết cái chỗ nào mở cửa và con đứng ngoài, con phải leo lên xe buýt con đi về lại. Rồi lần thứ hai con cũng tìm được cái chùa Việt Nam, bởi vì con thấy hình ảnh Đức Quan Thế Âm ngoài. Đức Quan Thế Âm của mình khác với của người ta, của các Phật Tây Tạng là người ta không nghĩ là Đức Quan Thế Âm là một người nữ đâu, mà là giống cái hình mà con chụp cho nhà mình xem á. Con đến thì con cũng vô con mình, không có ai chổng á, rồi cũng có thầy nhưng mà không ai nói gì, con tự vô tự ra, không ai quan tâm. Con cứ tự vô tự ra, không ai quan tâm. Xong rồi con về, con thôi bây giờ quyết định là đóng cửa lại, nghe Đức Đạt Lai Lạt Ma giảng rồi tự tu tập. Xong rồi sau đó con đi kiếm mấy thầy Tây Tạng con học, thì con được thầy chỉ dạy, rồi thầy cho ở lại và học tập theo thầy luôn, rồi tu tập luôn, rồi mai mốt là thành ni sư luôn. Thì nó là có duyên tùy duyên hen.
nhưng mà con thấy rất là quý báu. Nếu mình nghe, mình niệm Phật, mình có một cái hiểu, mình có một cái gốc, mình phá vỡ được những cái phiền não, điều đó rất là tốt. Còn nếu mình chỉ niệm Phật không mà mình không hiểu thì nếu mình so sánh với các tôn giáo khác thì cũng giống như vậy thôi. Mình phát triển một cái niềm tin mà nó không có cơ sở. Mình nghe ai nói niệm Phật đạt cái này, niệm Phật đạt kia, mà Đức Phật cốt yếu là vậy. Lời ta là phải nghe, phải cọ, phải chà, giống như là phải nung, phải nấu. Mà nghe mà tin không làm như vậy thì cũng tốt thôi, điều đó cũng tốt, nhưng mà mình không diệt trừ được những cái tham ái, những cái sân si, nó không có gốc rễ và thiếu cái hiểu biết, là sẽ thiếu được cái tri thức. Mà đạo Phật thì tri thức rất là sâu đậm. Bất kể một câu hỏi nào, ai hỏi bất kỳ một cái vị tăng nào về khoa học về này kia thì đạo Phật là tuyệt đỉnh, đều có thể giải thích được. Và đó là lý do sao mà các vị khoa học thế giới người ta theo, bởi vì người ta, nếu mà mình qua đây mà mình đem cái giáo lý của mình là niệm Phật qua đây thì con chắc chắn là đạo Phật sẽ suy tàn ở bên cái đất nước này. Người ta sẽ không có hiểu, và người ta coi cũng như là đạo Công giáo thôi. Tại đất nước bên đây là đạo Công giáo là rất là mạnh ha. Người ta còn có những giáo lý, nếu mình chỉ niệm Phật không thì tốt lắm, nhưng mà mình không có cơ sở. Và khi mình nổi sân hay nổi si, mình không biết là mình đang bị những cái đó, mình không dùng những phương pháp đối trị thì nó rất là khó để mình. Và hơn nữa là nếu mình học Pháp và để giáo Pháp tiếp tục trở nên giống như mình nói, đọc mạt Pháp, bởi vì chỉ còn một câu niệm Phật, còn giờ mình còn Pháp mà mình học thì duy trì được giáo Pháp đó cũng là một cái điều tạo nên một công đức rất là lớn. Giữ gìn giáo Pháp, có người học, có người dạy giữ gìn giáo Pháp, phải không? Mấy thầy vô vách đá ngồi dậy giáo Pháp, duy trì giáo Pháp trong vách đá thì nó uổng lắm. Là mình cũng đã góp công, và không phải là người dạy có công không, mà người học như mình á là cũng là có một cái công nghiệp rất lớn, bởi vì mình góp phần duy trì giáo Pháp. Nên là con kính mời, con cũng nguyện mong sao nhà mình có nhiều người trẻ Việt Nam mình, người trẻ nhiều quá mà sao không học, còn bên đây người ta là già trẻ lớn bé gì người ta cũng theo thầy, người ta học hết trơn. Ta cảm thấy rất là thích. Rồi về nhà người ta hành trì, người ta có chuông, lúc đó người ta học xong ta hiểu, người ta mới đến ta thỉnh chuông, thỉnh chuỗi về người ta hành trì. Còn bên mình thì nhiều khi như nó đi ngược lại, là mình hành trì trước rồi mình học sau, nên là không biết gốc rễ nó gì đâu, nó cũng đó. Nên là nếu mà nhà mình thấy lợi ích, cứ mời các vị du học hiểu, rồi nó sẽ lợi ích cho đời sống, lợi ích cho giáo Pháp, mang lại công nghiệp lớn, có nhiều lợi ích lắm ạ. Chia sẻ. Yeah. Là câu hỏi. Yeah. Có gì thắc mắc không ạ? Không có thì nhà mình chào tạm biệt, về nhà tu tập. Có gì thắc mắc cứ đặt câu hỏi, gửi câu hỏi lên trên Messenger, hoặc là gửi câu hỏi thì gặp trực tiếp thầy đều được, thầy rất là hoan hỷ ạ. Yeah. Con nói là đạo Phật bên tôi là vậy, cần người dạy thầy giúp, thầy nói ok thầy sẽ làm. Yeah. Mọi người hưởng ứng cái phát tâm của thầy cũng là hai người gộp lại 50-50, không phải mình thầy có công không đâu. Các vị ở đây là có công lắng nghe đúng không? Bỏ giờ ra, bỏ công việc ra, giờ này có thể 1 giờ kiếm được bao nhiêu là tiền ha, và cũng bỏ ra, đó là mình cúng dường rồi đó. Cúng dường cho Phật. Yeah. We'll see you this week, next week. Yeah. Thì hẹn gặp lại vào tuần tới hen. Yeah. Okay. Bye. Mua gì đâu Phật. A-di-đà Phật. Yeah. A-di-đà Phật. Cảm ơn thầy, cảm ơn Bích Thư. Yeah, cảm ơn chị. Good night. Good night. Chúc ngủ ngon ạ.